Đây là món ăn cá trích thối, một món ăn độc đáo đến mức chỉ nghe tên thôi đã khiến nhiều người tò mò và cực kỳ e ngại. Và đây là đặc sản truyền thống của miền Bắc Thụy Điển, nổi tiếng với mùi hương khủng khiếp. Bạn có hiểu được không? Nó được ví như sự hòa quyện của trứng thối quá khủng khiếp, bơ ôi và cả lốp cháy nữa, không thể hình dung nổi. Mùi của nó mạnh đến mức hầu hết mọi người đều phải mang cái lon cá này ra ngoài trời, tốt nhất là gần bờ biển hoặc một khu vườn thoáng đãng mới dám mở, bởi vì sợ ảnh hưởng đến người khác. Vậy điều gì khiến món này trở thành một biểu tượng ẩm thực? Nó được người Thụy Điển yêu quý nhưng lại là một thử thách đối với bất kỳ một ai dám thử, tất nhiên là không đến từ Thụy Điển. Tại sao một món ăn bốc mùi đến mức có thể khiến bạn nhăn mặt lại được xem là niềm tự hào quốc gia? Câu chuyện về cá trích thối bắt đầu từ thế kỷ 16. Lúc bấy giờ thì người Thụy Điển sống rất khó khăn, đặc biệt là những người ngư dân ở vùng biển Baltic thuộc miền Bắc của Thụy Điển và một số đảo lân cận của Phần Lan. Thời đó thì muối rất là đắt đỏ và rất hiếm, không phải là nhà nào cũng có đủ muối để bảo quản cá trích bắt được. Khi mà muối thiếu, cá bắt đầu lên men tự nhiên, nói cách khác nó bắt đầu bị thối, bốc mùi khó chịu và có nguy cơ bị hỏng, không chén nổi. Tuy nhiên thay vì vứt nó, những người dân bản địa vốn đã quen với việc tận dụng mọi nguồn thực phẩm trong điều kiện khắc nghiệt đã thử ăn số cá này. Nói tóm lại không có gì để ăn thì cũng phải ăn thử. Kết quả thì thật bất ngờ, dù mùi thì rất là khó chịu, cá lên men lại có một vị chua rất lạ, đậm đà, kích thích vị giác. Từ một tai nạn bảo quản, cá trích thối ra đời và dần trở thành một phần không thể thiếu của ẩm thực miền Bắc Thụy Điển. Đến thế kỷ 19, dường như người ta đã bắt đầu ăn quen và nghiện. Món cá trích thối bắt đầu được sản xuất với quy mô lớn, với những thùng cá được đóng vào lon thiếc và phân phối rộng rãi đi khắp nơi. Món ăn này không chỉ là nguồn protein quý giá trong những mùa đông lạnh giá, khi thực phẩm tươi khan hiếm, mà còn trở thành biểu tượng của sự sáng tạo và khả năng thích nghi. Ngày nay, cá trích thối được tôn vinh tại một bảo tàng có tên là Bảo tàng Fisketvites ở Thụy Điển, mở cửa từ năm 2005. Bảo tàng này không chỉ trưng bày lịch sử của món ăn, mà còn giới thiệu quy trình sản xuất và vai trò của nó trong văn hóa Thụy Điển. Ai vào đây thì cũng nên thử một lần. Một chi tiết thú vị là có giả thiết cho rằng món cá trích thối không chỉ xuất hiện ở Thụy Điển, mà còn được người dân trên các đảo Baltic của Phần Lan sử dụng trước khi trở thành đặc sản chính thức của Thụy Điển. Nó cho thấy sự giao thoa văn hóa độc đáo giữa những người sống ở vùng ven biển, những người mà ở mùa đông lạnh giá khó tìm được một thức ăn gì thay thế. Việc sản xuất cá trích thối là một quá trình kết hợp giữa truyền thống lâu đời và khoa học vi sinh. Nói thế nghe hơi phức tạp, nhưng nói tóm lại là cứ để ở ngoài trời cho nó hay. Mọi thứ bắt đầu từ việc đánh cá trích ở vùng Baltic vào tháng 5 hoặc tháng 6, tức là mùa hè, khi cá đang ở độ tươi ngon nhất. Cá trích ở vùng biển Baltic có đặc điểm là nó rất là nhỏ, thịt mềm và rất lý tưởng để mà lên men. Sau khi được bắt, cá được rửa sạch, bỏ đầu và ngâm trong muối loãng trong khoảng 1 ngày. Khác với phương pháp bảo quản thông thường, lượng muối được sử dụng sẽ là rất ít, không nhằm mục đích ngăn chặn vi khuẩn mà để kích thích một loại vi khuẩn đặc biệt bắt đầu quá trình lên men. Sau khi ngâm muối, cá được xếp cẩn thận vào thùng gỗ hoặc nhựa và đem phơi dưới ánh nắng mùa hè. Nhiệt độ ấm áp của mùa hè giúp vi khuẩn hoạt động mạnh mẽ, tạo ra khí và những hợp chất hóa học gây ra mùi đặc trưng. Giai đoạn này lại kéo dài thêm 1 ngày nữa, đủ để khởi động quá trình lên men. Sau đó thùng cá được chuyển vào kho lạnh, nơi quá trình lên men diễn ra chậm hơn, thường kéo dài từ vài tháng đến cả năm. Trong thời gian này, mùi cá ngày càng trở nên nặng đô và nồng nặc, đến mức chỉ những người có kinh nghiệm và khứu giác thép, tức là những người bị điếc mũi, mới dám kiểm tra xem cá đã đạt được độ chín hoàn toàn hay chưa. Khi sẵn sàng, chúng được đóng vào lon thiếc hoặc là sắt, nhưng quá trình lên men vẫn tiếp tục diễn ra ở bên trong, khiến lon cá thường phình to ra do áp suất mà cá đã tích tụ vào. Chính vì thế khi mở lon, người ta phải cực kỳ cẩn thận, giống như mở một chai sâm panh, để tránh khí phun ra kèm theo một mùi hương kỳ lạ tấn công tức thì. Một chi tiết độc đáo là các lon cá trích thối được thiết kế với khoảng trống vài cm ở miệng để giảm nguy cơ nổ do áp suất khí. Một số người thậm chí khuyên nên mở lon dưới nước để mà hạn chế mùi nó lan ra quá nhiều. Đây là một mẹo nhỏ nhưng rất hiệu quả trong những ai lần đầu thử nghiệm. Nói đến cá trích thối, không thể không nhắc đến mùi hương khủng khiếp đã làm nên danh tiếng của nó. Mùi của món ăn này được mô tả như sự hòa quyện kinh hoàng giữa lốp cháy, tã trẻ con, bơ ôi thiêu và trứng thối. Nghĩ thôi đã thấy kinh rồi, ngửi từng thứ cũng đã thấy kinh rồi. Một nghiên cứu thú vị được thực hiện tại Nhật Bản đã so sánh mùi của món cá trích thối với những món ăn lên men khác trên thế giới, như là món cá mập cũng lên men của Iceland hay là những món khác. Kết quả cho thấy cá trích thối có nồng độ hợp chất gây mùi cao hơn bất kỳ một món ăn nào khác.
Nói cách khác là nó thối hơn bất kỳ một món ăn nào khác, chính thức giành danh hiệu món ăn có mùi thối nhất thế giới. Tuy nhiên, điều kỳ lạ là với những người yêu thích món cá trích thối, mùi hương này lại tạo thành một phần hấp dẫn của nó, giống như cách một số người mê mẩn mùi mắm tôm. Nếu bạn nghĩ rằng mùi của món cá trích thối khiến nó không thể ăn được, thì người Thụy Điển sẽ chứng minh điều ngược lại. Họ có cách thưởng thức món ăn này rất riêng, biến nó trở thành một trải nghiệm ẩm thực đáng nhớ, còn với mình là đáng quên. Cá trích thối thường được phục vụ trong những bữa tiệc ngoài trời, diễn ra vào cuối mùa hè, khi mà không khí mát mẻ và gió rất nhiều làm dịu đi mùi thối của cá. Trong những bữa tiệc này, cá trích thối được ăn kèm với bánh mì. Bánh mì đóng vai trò như một lớp nền, giúp trung hòa vị chua gắt và nồng nặc của cá, tạo ra sự cân bằng tuyệt vời với người Thụy Điển, nhưng vẫn khó ngửi với những người khác. Đồ uống đi kèm thường là bia lạnh, giúp làm mát vị giác, hoặc là sữa. Một lựa chọn nghe có vẻ kỳ lạ nhưng cũng rất phổ biến ở Thụy Điển, vì nó mang lại cảm giác dịu nhẹ, cân bằng vị chua. Nhưng nói đến đây thì mình vẫn cảm thấy rất khủng khiếp. Một mẹo nhỏ khác mà nhiều người Thụy Điển áp dụng đó là nhúng cá qua nước soda hoặc là nước lạnh trước khi ăn để giảm bớt mùi. Thêm một chi tiết thú vị nữa là một số người Thụy Điển khuyên rằng bạn nên hít một hơi thật sâu trước khi mở lon, rồi nín thở trong vài giây. Đơn giản là để tránh cái mùi thối này. Tuy nhiên, cách này không phải lúc nào cũng hiệu quả, đặc biệt với những người quá hồi hộp khi mà mở lon cá. Tuy nhiên, với những tín đồ của cá trích thối, họ chẳng còn một cái mẹo nào cả. Họ cứ thế mà mở lon thưởng thức chén trực tiếp, tận hưởng vị chua đậm đà mà không bận tâm đến mùi. Điều quan trọng nhất là món cá trích thối hầu như luôn được ăn ở ngoài trời. Ăn trong nhà thì chắc nhiều người phản đối lắm. Bảo tàng Fisches Vites ở Thụy Điển là một minh chứng sống động cho tầm quan trọng của cá trích thối. Nó được mở cửa cách đây hơn 20 năm. Bảo tàng này trưng bày những tài liệu lịch sử, dụng cụ sản xuất từ ngày xưa và kể lại câu chuyện về cách món ăn này gắn bó với người dân Thụy Điển qua hàng thế kỷ. Du khách đến đây có thể tìm hiểu về quá trình sản xuất cá trích thối, xem những thùng cá truyền thống, thậm chí là nếm thử món này trong một khu vực ngoài trời được thiết kế đặc biệt để chống mùi. Bảo tàng không chỉ thu hút người dân địa phương mà còn đón hàng nghìn du khách quốc tế mỗi năm, những người muốn khám phá món ăn huyền thoại này. Cá trích thối cũng xuất hiện trong những lễ hội ẩm thực. Có những lễ hội nó diễn ra vào tháng 8 hàng năm. Đây là dịp để người dân tụ họp, tổ chức những bữa tiệc ngoài trời, chia sẻ niềm vui khi mở những lon cá mới. Những sự kiện này không chỉ tôn vinh món ăn mà còn tạo nên không khí cộng đồng, nơi mọi người cười đùa trước những phản ứng hài hước khi mà mùi cá khiến người ta thối mũi. Nhờ sự phát triển của mạng xã hội, cá trích thối đã vượt ra khỏi biên giới Thụy Điển để trở thành một hiện tượng toàn cầu. Nếu bạn tìm kiếm cụm từ này trên YouTube, bạn sẽ thấy hàng trăm video với hàng triệu lượt xem, ghi lại khoảnh khắc mọi người mở lon cá và phản ứng theo đủ kiểu. Người thì ho, người thì chạy, người thì nôn thốc nôn tháo. Tất nhiên, không phải ai cũng chào đón mùi của cá trích thối vì nguy cơ lon cá phình to và rò rỉ. Món ăn này từng bị cấm mang lên chuyến bay của nhiều hãng hàng không lớn như là British Airways, Air France và Finnair. Lý do là áp suất khí bên trong lon có thể gây rò rỉ, khiến khoang máy bay ngập trong mùi cá, một điều mà không hành khách nào mong muốn. Thậm chí vào năm 2006, một chuyện hài hước đã xảy ra ở Đức khi một chủ nhà trọ kiện người thuê nhà vì mở cái lon cá trích thối trong căn hộ. Nó khiến cả tòa nhà có mùi lên và hàng xóm thì lại khiếu nại. Vụ việc này đã biến cá trích thối trở thành tâm điểm của một cuộc tranh cãi đầy thú vị. Trong thế giới hiện đại, cá trích thối không chỉ là một món ăn truyền thống mà là biểu tượng của sự tò mò và thử thách ẩm thực. Nhờ các nền tảng mạng xã hội, món ăn này đã thu hút sự chú ý của hàng triệu người trên toàn thế giới, vlogger ẩm thực và những đầu bếp nổi tiếng. Việc thử món này trở thành một nghi thức đối với những người yêu thích khám phá, giống như một bài kiểm tra can đảm và khả năng chịu đựng mùi hương. Nếu là bạn có dám thử một món ăn như này hay không? Hãy để lại ý kiến dưới phần bình luận. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào, tạm biệt.